Ngày xưa, cách đây hàng nghìn năm, khi trời đất còn trẻ và thế giới còn đầy phép màu, có một vương quốc tươi đẹp tên là Văn Lang. Đất nước ấy nằm giữa núi non hùng vĩ và biển xanh bao la do các vị vua hùng cai trị. Những cánh đồng lúa xanh mướt trải dài tận chân trời, sáng sáng sương mù răng nhẹ trên mặt nước, chiều chiều dáng vàng nhuộm đỏ dặm che làng. Tiếng chim hót líu lo khắp vườn cây, tiếng suối chảy róc rách qua từng phiến đá. Nhân dân Văn Lang sống trong cảnh thái bình, ấm no, yêu thương đùm bọc lẫn nhau. Nhưng các con ơi, cuộc sống yên bình ấy sẽ không kéo dài mãi. Một mối nguy hiểm khủng khiếp đang lặng lẽ kéo đến từ phương Bắc xa xôi. Ở làng Phù Đồng, huyện Gia Lâm, có đôi vợ chồng già sống rất hiền lành và nhân hậu. Ông bà nổi tiếng khắp vùng là người tốt bụng, hay giúp đỡ bà con lối xóm. Nhà nào khó khăn, ông bà đều sẵn lòng chia sẻ từng bát gạo, từng mớ rau. Vậy mà trời lại không cho ông bà một điều mà hai người ao ước nhất trên đời, đó là một đứa con. Đã ngoài 50 tuổi rồi, mái tóc đã bạc, lưng đã còng, mà nhà vẫn vắng tiếng cười trẻ thơ. Mỗi tối bên bếp lửa hồng mà lại chắp tay cầu nguyện thành kính, lạy trời lạy đất, xin cho vợ chồng on một mụn on, dù trai hay gái, chúng con xin thương yêu hết lòng. Ông ngồi bên cạnh, lặng lẽ gật đầu, mắt rưng rưng nhìn vợ. Một buổi sáng mùa xuân tươi đẹp, khi sương sớm còn đọng trên lá cỏ, bà vợ một mình ra đồng làm ruộng. Cánh đồng rộng mênh mông, lúa non vừa nhú lên xanh biếc. Bỗng bà sững người lại, hai mắt mở to kinh ngạc. Ngay giữa bờ ruộng, một vết chân khổng lồ in sâu vào mặt đất, to gấp 10 lần bàn chân người thường. Vết chân ấy như tỏa ra ánh sáng lung linh dưới nắng mai, đẹp lạ kỳ. Bà tò mò ngồi xuống, nhẹ nhàng đặt bàn chân nhỏ bé của mình vào ướm thử. Vừa chạm vào, toàn thân bà bỗng rung lên nhẹ nhẹ, một luồng khí ấm áp lan tỏa từ lòng bàn chân lên khắp cơ thể, như có ngọn lửa thiêng đang bừng cháy bên trong. Bà đứng dậy, cảm thấy khỏe khoắn lạ thường, lòng tràn ngập niềm vui khó tả. Từ ngày hôm ấy, bà mang thai. 12 tháng trôi qua, lâu hơn bình thường. Bà sinh ra một cậu bé khôi ngô, tuấn tú, mặt mũi sáng sủa, ai nhìn cũng yêu. Hai vợ chồng già mừng rỡ, đến rơi nước mắt, đặt tên con là Sóng. Cả làng đến chúc mừng, ai cũng bảo phúc đức ông bà lớn lắm, trời mới ban cho đứa con xinh đẹp thế này. Nhưng niềm vui ấy dần dần chuyển thành lo lắng. Sóng lên 1 tuổi, rồi 2 tuổi, rồi 2 tuổi, mà vẫn không biết nói, không biết cười, cũng chẳng biết đi. Suốt ngày cậu chỉ nằm im trên chiếu, đôi mắt đen láy nhìn lên trần nhà, không phản ứng gì với thế giới xung quanh. Bà mẹ ôm con vào lòng, nước mắt chảy dài. Con ơi, con có nghe thấy mẹ không? Nhưng Gióng vẫn im lặng. 3 năm trời, không một tiếng nói, không một nụ cười. Trong khi đó, ở phương Bắc xa xôi, giặc Ân đang ngày đêm mài gươm, luyện binh, chuẩn bị kéo quân sang xâm lược Văn Lang. Một ngày kia, bầu trời bỗng tối sầm lại, gió thổi ào ào, và đoàn quân giặc Ân ùn ùn kéo sang như nước lũ. Chúng đông như kiến, hung hãn như bầy sói đói, đi đến đâu là cướp bóc, tàn phá đến đó. Nhà cửa bị đốt cháy, ruộng đồng bị giày xéo, dân lành khóc lóc, chạy nạn khắp nơi. Khói lửa mù mịt che kín cả bầu trời. Tin dữ bay về kinh thành như sấm sét. Vua Hùng Vương thứ 6 đứng trên thành lầu, nhìn khói lửa mờ mịt ở phía chân trời mà lòng đau như cắt. Ngài lo lắng ngày đêm, liền sai sứ giả đi khắp nơi trong cả nước, giao loa tìm người tài giỏi đứng lên cứu nước. Tiếng loa giao của sứ giả vang vọng khắp các ngõ xóm, làng quê. Khi sứ giả đến làng Phù Đồng, bà mẹ Gióng đang ngồi bên giường con, thở dài lo lắng. Bà nghe tiếng loa sao: ai có tài cứu nước, xin hãy đứng lên. Bỗng nhiên, một điều kỳ diệu xảy ra. Gióng, cậu bé 3 năm im lặng như tượng đá, bỗng mở miệng cất tiếng nói. Giọng cậu trong trẻo, vang vọng như tiếng chuông đồng. Mẹ ơi, mẹ ra mời sứ giả vào đây cho con. Bà mẹ sững sờ, toàn thân run lên, nước mắt tuôn rào rào. Bà không dám tin vào tay mình. 3 năm trời chờ đợi, 3 năm trời cầu nguyện, giờ đây con trai bà cuối cùng đã cất tiếng nói. Và tiếng nói đầu tiên ấy không phải là gọi mẹ, gọi cha, mà là tiếng gọi cứu nước. Bà mẹ lau vội nước mắt, chạy ra mời sứ giả vào nhà. Sứ giả bước vào,
ngạc nhiên, hết sức khi thấy chỉ có một cậu bé 3 tuổi đang nằm trên giường. Ông ta định quay đi, nhưng Gióng đã cất giọng dõng dạc: "Oai Nghiêm, ông hãy về tâu với vua, rèn cho ta một con ngựa sắt, một cây roi sắt và một bộ giáp sắt. Ta sẽ phá tan lũ giặc." Giọng cậu bé tuy nhỏ tuổi nhưng vang vọng như sấm, đầy uy lực khiến cả căn phòng rung chuyển. Sứ giả kinh ngạc đến mức quỳ sụp xuống, hai tay chắp lại, biết rằng đây chính là vị cứu tinh mà trời đã gửi đến. Ông vội vã quay ngựa phi nhanh về kinh thành, tâu lại với nhà vua từng lời Gióng dặn. Từ ngày nói chuyện với sứ giả, Gióng bắt đầu ăn rất khỏe đến mức kinh ngạc. Cơm nấu cả nồi lớn, cậu ăn hết vèo trong chớp mắt. Khoai lang chất đầy nhà, cậu ăn sạch trong một bữa. Cá tôm bắt cả ngày. Bà mẹ nghèo, một mình không đủ sức nuôi con, lo lắng chạy vạy khắp nơi. Tin Gióng cất tiếng nói đòi đánh giặc lan nhanh khắp làng, khắp xóm. Bà con hàng xóm nghe chuyện, không ai bảo ai, tất cả đều tự nguyện mang gạo, mang rau, mang cá đến nhà Gióng. Người có gạo góp gạo, người có khoai góp khoai, người có phải may áo cho Gióng. Cả làng phù đồng chung tay, chung sức nuôi Gióng, vì ai cũng hiểu rằng cậu bé này chính là niềm hy vọng, là ngọn lửa cứu nước. Và thật kỳ diệu, Gióng lớn nhanh như thổi, nhanh đến mức không ai dám tin vào mắt mình. Mỗi bữa ăn, cậu lại cao thêm một gang tay. Mỗi giấc ngủ, cậu lại vạm vỡ thêm một phần. Áo vừa may xong buổi sáng, đến chiều đã rách toạc vì thân hình cứ lớn lên không ngừng. Chẳng mấy chốc, cậu bé 3 tuổi ngày nào đã trở thành một tráng sĩ cao lớn, vạm vỡ, oai phong lẫm liệt như một vị thần. Đôi mắt sáng ngời đầy quyết tâm, bờ vai rộng như có thể gánh cả Giang Sơn. Mỗi bước chân của Gióng làm mặt đất rung chuyển. Bà mẹ ngước lên nhìn con trai, vừa tự hào vừa xúc động đến nghẹn ngào. Đứa con bé nhỏ nằm im lặng 3 năm trời, giờ đã hóa thành một dũng sĩ sáng lòa. Trong khi Gióng lớn nhanh mỗi ngày, các thợ rèn giỏi nhất Văn Lang được nhà vua triệu tập, ngày đêm miệt mài bên lò lửa đỏ rực. Tiếng búa chan chát vang khắp kinh thành, lửa bắn tung tóe, sắt nóng chảy đỏ rực. Hàng trăm thợ rèn cùng nhau đúc con ngựa sắt to lớn chưa từng có, một cây roi sắt nặng ngàn cân và bộ giáp sắt sáng loáng như gương. Khi mọi thứ hoàn thành, tin dữ cũng bay về, giặc Ân đã đến sát kinh thành, chỉ còn cách một ngày đường. Vua lập tức sai đoàn quân mang ngựa sắt, roi sắt và giáp sắt phi ngựa ngày đêm đến làng Phù Đồng. Đoàn quân mang vũ khí đến nơi, tráng sĩ Gióng đứng dậy, vươn vai một cái. Mình cao 9 thước, oai phong lẫm liệt như một vị thiên tướng. Gióng mặc bộ giáp sắt sáng loáng, ánh sáng phản chiếu chói lòa. Tay phải cầm cây roi sắt nặng ngàn cân mà nhẹ nhàng như cầm cành hoa. Rồi Gióng nhảy lên lưng ngựa sắt. Con ngựa bỗng hí vang một tiếng long trời lở đất, hai lỗ mũi phun ra hai luồng lửa đỏ rực, 4 vó sắt bật tung khỏi mặt đất. Gióng quay lại nhìn mẹ già đang đứng trước cửa nhà, nghẹn ngào nói: "Mẹ ơi, con đi đánh giặc cứu nước đây, mẹ hãy đợi con." Bà mẹ nước mắt rưng tròng, gật đầu: "Con đi đi, cả nước đang chờ con." Ngựa sắt hí vang, phun lửa, phi như bay về phía quân thù. Gióng phi ngựa xông thẳng vào trận địa giặc Ân. Con ngựa sắt phi nhanh như gió bão, 4 vó sắt dẫm lên mặt đất tạo thành những tiếng sấm rền vang. Hai luồng lửa đỏ rực phun ra từ mũi ngựa, thiêu cháy mọi thứ trên đường đi. Cây roi sắt trong tay Gióng vung lên, quay tròn trong không trung như một cơn lốc xoáy khổng lồ. Mỗi nhát vung roi, hàng trăm tên giặc ngã xuống như cỏ và bão. Quân giặc Ân kinh hoàng, chúng chưa bao giờ thấy một chiến binh nào oai hùng và dũng mãnh đến vậy. Tướng giặc ra lệnh tập trung toàn bộ quân lực để bao vây Gióng, nhưng tráng sĩ tà xung hữu đột, không gì cản nổi. Gióng chiến đấu suốt từ sáng đến chiều, không hề mệt mỏi. Nhưng quân giặc quá đông, chúng kéo đến như thủy triều dâng, hết lớp này đến lớp khác, dường như không bao giờ hết. Tướng giặc Ân là kẻ xảo quyệt. Hắn ra lệnh chia quân thành 3 mũi, bao vây Gióng từ 3 phía. Mũi tên bắn ra như mưa, giáo hoác chĩa đến tua tủa. Gióng vẫn kiên cường chiến đấu, roi sắt vung lên không ngừng nghỉ. Nhưng càng đánh, giặc càng đông. Bỗng giữa lúc ác chiến dữ dội nhất, cây roi sắt bị vung quá mạnh, đập vào tảng đá lớn và gãy đôi với một tiếng rắc tăng trời. Quân giặc thấy vậy reo hò, chúng tưởng rằng người anh hùng đã hết vũ khí, hết cách chiến đấu, nhưng chúng đã lầm to.
Gióng không hề nao núng. Đôi mắt trắng xị sáng rực lên ngọn lửa quyết tâm. Gióng thuận tay nhổ bật những bụi tre đằng ngả mọc bên đường. Khớp to bằng cái thùng, dài hàng chục thước. Từng bụi tre xanh trong tay người anh hùng hóa thành những vũ khí công lý, quét sạch quân thù. Gióng vung tre quật tới tấp, gió rít lên vù vù. Giặc ngã rạp như rơm. Tre là loài cây bình dị nhất của đất Việt, mọc ở mọi bờ làng, góc xóm. Nay trong tay vị anh hùng nhỏ tuổi, nó trở thành sức mạnh vô song. Quân giặc bỏ chạy tán loạn, dẫm đạp lên nhau, gào thét kinh hoàng. Ngựa sắt tiếp tục phun lửa, thiêu cháy đám cỏ và rừng nơ giặc trốn. Người đời sau kể lại, những bụi tre bị lửa ngựa sắt thổi qua đã biến thành tre đằng ngà, có màu vàng óng ánh. Cho đến tận ngày nay, trận chiến kéo dài từ sáng sớm đến khi mặt trời lặn. Cuối cùng, quân giặc Ân bị đánh tan tành, tướng giặc bị diệt, cờ xí rách nát, vũ khí vứt đầy đường. Quân lính kẻ chết kẻ hàng, phần còn lại ôm đầu máu chạy thục mạng về phương Bắc, không dám ngoái lại nhìn. Dọc đường giặc tháo chạy, nơi vóng ngựa sắt dẫm xuống tạo thành những hồ ao lớn, đến nay vẫn còn dấu tích. Nơi ngựa sắt phun lửa thiêu cháy giặc, người ta gọi là làng cháy. Đất nước Văn Lang sạch bóng quân thù. Trên khắp núi sông, nhân dân reo hò mừng chiến thắng, tiếng hoan hô vang dội khắp nơi. Trẻ con nhảy múa, người lớn ôm nhau khóc vì sung sướng. Đất nước thanh bình trở lại. Ở làng Phù Đồng, bà mẹ Gióng ngồi trước hiên nhà, mắt hướng về phía xa, nơi khói lửa chiến trận vừa tắt. Hai tay bà run run chắp lại cầu nguyện. Bà con hàng xóm chạy đến báo tin, thắng rồi, tráng sĩ Gióng đã đánh thắng giặc rồi. Bà mẹ mừng rỡ đến nghẹn lời, nước mắt chảy ràn ruộng. Bà đứng lên, nhón chân nhìn ra xa, mong ngóng bóng con trai trở về trên con ngựa sắt. Nhưng con đường trước mặt vẫn vắng lặng, chỉ có gió chiều thổi nhẹ qua hàng tre xào xạc. Bà lẩm bẩm, con ơi, mẹ đợi con ở đây, con mau về với mẹ nhé. Sau khi đánh đuổi hết quân giặc, Gióng không quay về làng, cũng không đến kinh thành nhận thưởng. Tráng sĩ cưỡi ngựa sắt phi lên đỉnh núi Sóc Sơn, nơi mây trắng bồng bềnh bao phủ quanh năm. Đến đỉnh núi, Gióng dừng ngựa, thong thả cởi bộ giáp sắt lạch lại trên phiến đá. Tráng sĩ ngoảnh mặt nhìn xuống đất nước Văn Lang tươi đẹp, nhìn những cánh đồng xanh mướt, những ngôi làng yên bình, ánh mặt đầy yêu thương. Rồi Gióng cùng ngựa sắt bay thẳng lên trời, những đám mây ngũ sắc rực rỡ bao quanh. Cầu vồng xuất hiện trên bầu trời, tựa như trời đất đang mở cánh cửa thiên đình đón người anh hùng trở về. Bóng Gióng dần nhỏ lại, hòa vào ánh sáng rực rỡ giữa trời xanh. Từ dưới đất, dân làng ngước lên trời, lặng người ngắm nhìn, ai nấy đều nghẹn ngào xúc động. Bà mẹ Gióng đứng trước hiên nhà, nhìn lên bầu trời xanh thẳm, nơi con trai bà vừa bay đi. Nước mắt bà lặng lẽ rơi, nhưng trên môi bà nở một nụ cười tự hào, ấm áp. Bà không khóc vì buồn, mà khóc vì hạnh phúc. Vì con trai bà đã làm được một điều vĩ đại. Bà con hàng xóm đến bên an ủi, ai cũng kính trọng bà, vì bà chính là người mẹ đã sinh ra và nuôi dưỡng vị anh hùng cứu nước. Bà mẹ nắm chặt chiếc áo nhỏ ngày xưa của Gióng, áp vào ngực, thì thầm, con đã làm tốt lắm rồi. Gióng ơi, mẹ tự hào về con, mãi mãi. Vua Hùng Vương thứ 6 vô cùng cảm kích trước công lao cứu nước của Gióng. Nhà vua ban chiếu phong cho Gióng tước hiệu Phù Đồng Thiên Vương, nghĩa là vị vua trời của đất Phù Đồng. Vua ra lệnh xây dựng đền thờ ngay tại quê hương Gióng, trên chính mảnh đất nơi bà mẹ đã sinh ra người anh hùng. Nhà vua cũng truyền cho các đời sau phải tổ chức lễ hội hàng năm để tưởng nhớ vị thánh. Đền thờ được xây dựng trang nghiêm, mái ngói cong vút, cột gỗ lim sơn son thép vàng, hương khói nghi ngút quanh năm, thể hiện lòng biết ơn của muôn dân. Cho đến tận ngày nay, cứ đến mùng 9 tháng 4 âm lịch hàng năm, nhân dân khắp nơi lại nô nức về đền Phù Đồng để dự hội Gióng. Đó là một lễ hội tưng bừng, rực rỡ sắc màu, với những đoàn rước kiệu dài dặc, tiếng trống, tiếng chiêng vang lừng, những màn diễn lại trận đánh hào hùng của thánh Gióng năm xưa. Trẻ em mặc áo lính, cầm cờ vẫy, chạy nhảy vui đùa. Người lớn thắp hương, dâng lễ, thành kính tưởng nhớ vị anh hùng nhỏ tuổi. Hội Gióng đã được thế giới công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại, bởi nó mang trong mình hồn cốt của dân tộc Việt Nam, tinh thần yêu nước bất diệt truyền từ đời này sang đời khác. Các con ơi, cho đến ngày nay, những dấu tích của thánh Gióng vẫn còn khắp nơi trên đất Việt. Miệng ao hồ chạy dài từ làng Phù Đồng đến chân núi Sóc Sơn, tương truyền là dấu chân ngựa sắt để lại khi phi qua. Những dặm tre đằng ngà có màu vàng óng ánh, người ta bảo rằng đó là do lửa ngựa sắt thổi qua mà thành.
thể dễ dàng che giấu nó. Trận chiến ác liệt nhất diễn ra đến nay vẫn mang cái tên ấy. Và trên đỉnh núi Sóc Sơn, mộ giáp sắt mà sóng cởi bỏ trước khi bay về trời, tương truyền đã hóa thành những tảng đá lớn, trường tồn cùng năm tháng. Câu chuyện thánh gióng các con yêu quý ơi, không chỉ là một câu chuyện cổ tích thần kỳ, nó dạy chúng ta rất nhiều bài học quý giá. Bài học đầu tiên, đó là lòng yêu nước. Khi đất nước lâm nguy, dù là một cậu bé 3 tuổi cũng sẵn sàng đứng lên bảo vệ quê hương. Bài học thứ hai, đó là sức mạnh của đoàn kết. Gióng không thể lớn lên nếu không có bà con làng xóm chung tay góp gạo nuôi cậu. Một người không thể thắng cả đạo quân, nhưng cả dân tộc đồng lòng thì không kẻ thù nào có thể khuất phục. Và bài học cuối cùng, đó là tinh thần cao thượng. Gióng cứu nước xong, không đòi hỏi quyền lợi, không thăm vinh hoa phú quý, mà lặng lẽ ra đi. Hãy nhớ các con nhé, dù nhỏ bé đến đâu, mỗi người đều có thể làm nên điều phi thường nếu trong tim luôn cháy ngọn lửa yêu thương và dũng cảm. Câu chuyện Thánh Gióng sẽ mãi mãi là niềm tự hào của dân tộc Việt Nam.